gửi tới các đồng chí lãnh đạo, quý vị đại biểu, ban giám khảo cùng toàn thể các đồng chí lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng. Các đồng chí, để chào mừng kỷ niệm 60 năm ngày lực lượng Công an Nhân dân học tập và thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy, 63 năm ngày truyền thống của lực lượng Công an Nhân dân, 46 năm ngày truyền thống của lực lượng Cảnh sát Nhân dân, đẩy mạnh phong trào văn hóa văn nghệ, thể dục thể thao của đơn vị, tạo không khí phấn khởi thi đua làm tốt nhiệm vụ, giữ gìn trật tự an toàn xã hội. Chúng tôi, những cán bộ chiến sĩ của Cảnh sát Quản lý Chính về Trật tự xã hội, xin được mang tới hội diễn những tiết mục văn nghệ thể hiện tâm tư tình cảm, lòng nhiệt huyết của tuổi trẻ công an đối với Bác Hồ kính yêu, với quê hương đất nước, ca ngợi Đảng Cộng sản Việt Nam, đặc biệt là hình ảnh người chiến sĩ cảnh sát trên mặt trận bảo vệ an ninh trật tự.